huấn luyện viên Kim Sang-sik gọi gấp tiền đạo cho đội tuyển Việt Nam. Ngay trong ngày tập trung đầu tiên, huấn luyện viên Kim Sang-sik đã phải gọi bổ sung cầu thủ cho đội tuyển Việt Nam để thay tiền đạo Văn Tùng của Hà Nội FC dính chấn thương. Tối ngày 31 tháng 5, Hà Nội FC có chiến thắng đậm Khánh Hòa với tỷ số 5-2 tại vòng 22 V-League 2023 đến 2024. Nhưng niềm vui của đội bóng thủ đô không trọn vẹn khi tiền đạo Văn Tùng được chẩn đoán chấn thương khá nặng. Theo đó, Văn Tùng là người đóng góp một bàn thắng vào chiến thắng của Hà Nội FC chỉ sau 9 phút vào sân ở hiệp 2. Tuy nhiên, ở phút 88, anh gặp chấn thương dù không va chạm với ai. Sau đó, các bác sĩ đã phải cõng cầu thủ này vào phòng thay đồ. Trước tình trạng sức khỏe không tốt của Văn Tùng, đại diện Hà Nội FC đã thông báo với Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF và huấn luyện viên trưởng Kim Sang-sik để bảo đảm lực lượng cho đội tuyển Việt Nam chuẩn bị cho hai trận đấu gặp Philippines và Iraq tại vòng loại World Cup 2026. Huấn luyện viên Kim Sang-sik quyết định gọi tiền đạo Đinh Thanh Bình thay thế cho vị trí của Văn Tùng. Thanh Bình là cầu thủ trưởng thành từ Học viện Hoàng Anh Gia Lai JMG, hiện đang khoác áo câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai. Thanh Bình được biết đến là thành viên của đội tuyển U20 Việt Nam tham dự World Cup 2017 và từng nhiều lần góp mặt trong đội hình đội tuyển U23 và đội tuyển Việt Nam. Trong đó lần gần nhất là dịp FIFA Day tháng 9 năm 2023. Như vậy, Văn Tùng là cầu thủ đầu tiên phải nói lời chia tay đội tuyển Việt Nam. Dù vậy, đội tuyển vẫn có 6 tiền đạo ở đợt tập trung lần này. Ngoài Thanh Bình vừa được triệu tập bổ sung, đội còn Phạm Tuấn Hải, Hà Nội FC, Bùi Vĩ Hào, Nguyễn Tiến Linh, Bình Dương, Trần Ngọc Sơn, Nguyễn Văn Toàn, Nam Định. Trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Philippines diễn ra vào lúc 19 giờ ngày 6 tháng 6 trên sân vận động Mỹ Đình. Ở lượt đi, những chiến binh sao vàng giành chiến thắng hay không nhờ các pha lập công của Văn Toàn và Đình Bắc. Để chuẩn bị cho trận đấu này, Quang Hải và các đồng đội có buổi tập đầu tiên vào ngày hôm nay, mùng 1 tháng 6 tại Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam. Huấn luyện viên Kim Sang-sik gọi 27 cầu thủ trong đợt tập trung lần này. Tất cả đều là những gương mặt từng góp mặt ở đội tuyển quốc gia.